Xin chào, mình là Thạch Trang và đây là một chiếc video Getting My Shit Together. You feeling me, reciprocate my energy. I know you into me, so just let it be. I know you feeling me, reciprocate my energy. I know you into me, so just let it be. Into me, no I cannot get rid of you. Nếu như mọi người xem mình trong thời gian dài rồi, hình như vlog nào mình cũng nói câu này hay sao ấy. Tại mình cứ có cảm giác như là mọi người tại mọi người xem mình hàng tuần, không phải kiểu mình không biết mọi người xem mình hàng tuần không, nhưng mình làm video cho mọi người hàng tuần nên mình cảm giác là mọi người là kiểu mọi người biết hết về cuộc sống của mình ấy, thế nên mình hay nói câu đấy. Thì hàng năm mình sẽ làm một cái video Getting My Shit Together. Thật ra mình không có ý định là hàng năm mình sẽ làm một cái video như thế. Thế nhưng mà cứ đến một cái thời điểm nào đấy trong năm ấy thì mình sẽ cảm thấy là mọi thứ ở trong cuộc sống của mình nó vượt ra ngoài tầm kiểm soát của mình bị burn out, và mình sẽ đến một cái thời điểm đỉnh điểm nào đó mình sẽ làm video như thế này. Thế nên là đây là video Getting My Shit Together của năm 2021. Là sổ khám bệnh của Stormy và Eggy. Đây là Stormy này, còn đây là Eggy, có cái ảnh của nó. Đi thôi. Tuần này thì mình sẽ dành thời gian để nghỉ ngơi và làm tất cả những việc mà mình đã trì hoãn trong một khoảng thời gian dài. Và bắt đầu việc đầu tiên là mình sẽ đưa Eggy đi khám, kiểm tra sức khỏe và để triệt sản. Thì đây chính là việc mà mình lẽ ra phải làm cách đây 1-2 tuần rồi, nhưng mà tại vì mình bận quá thế nên là mình cứ đẩy lùi lại ấy. Bye bye con, bye bye. Như mọi người biết thì ngoài việc là học full time ở trên trường ra thì mình còn là một content creator. Và dạo gần đây, trong khoảng thời gian 1 năm rưỡi trở lại đây thì công việc của mình phát triển rất là tốt. Chính vì thế nên là mình cũng gần như là làm YouTube full time luôn ý. Kiểu mỗi tuần mình ra một video và một tuần thì mình cần tầm 4 ngày để quay và edit, nhiều khi là hơn. Chính vì thế nên là khi mình làm 2 công việc full time cùng một lúc thì mình sẽ không có ngày nghỉ nữa. Thế nên là trong mấy cái tháng cuối năm này mình cảm thấy hơi bị đuối. Mặc dù là mình rất là hạnh phúc vì mình được stress với cái công việc mà mình yêu thích. Thế nhưng mà mình nghĩ mình cần phải có một tuần nghỉ để mình có thể sạc lại năng lượng và thoải mái tinh thần hơn. Đấy, thế nên là tuần này mình đã xin nghỉ ốm và mình không có bất cứ một deadline nào trong tuần này cả. Kể cả cái video này mình cũng không nhận quảng cáo và mình cũng không có deadline gì hết. Mình không biết là mình có lên video này không. Thế nhưng mà mình cứ quay vì đam mê. Would you let me in? Would you let me go? Việc tiếp theo mà mình muốn làm đấy chính là đi dạo quanh khu nhà mình và ghé vào tất cả các cửa hàng ở đây. Stress thì mình rất là thích đi dạo ở trong khu phố, xong rồi rẽ vào những cái cửa hàng nhỏ để xem đồ, rồi rẽ vào ngõ này ngõ kia để xem những cái khu xung quanh mình sống thì có chỗ nào đẹp ấy. Thì đấy là cách để mình xả stress. Mình cũng rất là hay bị một cái thói quen là mỗi khi mà mình nghỉ ngơi, mình có thời gian rảnh thì mình sẽ cắm mặt vào điện thoại để mình lướt Insta, lướt Facebook, xong rồi là mình xem phim này kia. Thế nhưng mà đối với cơ thể của mình ấy, thì cái việc mình làm việc ở trên máy tính, ở trên điện thoại và cái việc mình xem phim ở trên máy tính, trên điện thoại nó cũng giống nhau thôi ấy. Nó vẫn bị mỏi mắt như thế và đầu óc của mình vẫn bị căng thẳng như thế. Thế nên là khi mà mình stress ấy, thì mình phải đẩy bản thân đi ra khỏi nhà, đi dạo ở bên ngoài để cho đầu óc nó được thư thái và mắt của mình được nghỉ.
Những tháng mùa đông ở Đức thì thường rất là ít nắng, thế nên là mỗi khi mà nắng lên ý, thì thay vì tận hưởng cái ngày nắng đấy thì mình lại bật mút làm việc thật nhiều, quay thật nhiều. Thế nhưng mà hôm nay thì mình quyết định là mình sẽ không làm gì hết và mình sẽ ngồi xem phim, tận hưởng trong ngôi nhà nắng đẹp của mình. Không biết mọi người có bao giờ có cảm giác này không, nhưng mà chính mình cũng không nhận ra được là mình đang bị burn out. Tại vì là mình cảm thấy ai cũng đang làm việc rất chăm chỉ, ai cũng đang làm rất tốt, và tại sao mình lại không làm được, mọi người làm được thì tại sao mình không làm được, đúng không? Thế nên là mình không nhận ra cái sự burn out của mình. Mình làm việc với một cái cường độ deadline rất là dày, rất là căng trong một thời gian rất dài. Xong rồi đến một cái lúc đỉnh điểm là bất cứ một cái gì nó xảy ra đến với mình, nó chỉ cần kiểu hơi không đúng ý mình một chút thôi là mình sẽ bị nổ tung ấy mọi người. Mình vỡ òa, mình bị mental breakdown và mình ngồi mình khóc. Và cho đến lúc đấy thì mình mới nhận ra được cái tầm quan trọng của cái việc giữ cân bằng ở trong cuộc sống. Không phải là mình cứ cố mình đạt được một cái cột mốc thành công rồi mình cố tiếp, mình đạt được tiếp rồi mình cứ thế mình đi tiếp, mà mình phải có những cái quãng nghỉ hợp lý giữa những cái đó thì mình mới có thể có được một cái hạnh phúc và một cái thành công lâu dài trong cuộc sống của mình. Con ngồi đâu? Ngồi bên bếp rửa. Nếu có được một tuần không có deadline và được làm tất cả những gì mà mình muốn thì chắc chắn sẽ có một ngày trong số đó mình muốn được ngủ nướng nguyên ngày, xong rồi dậy và thong thả chuẩn bị lên đồ các thứ, xong rồi tối thì đi chợ Giáng sinh. Và đấy chính xác là những gì mình làm trong ngày hôm nay. I need your love. You are my drug. The scary thought of losing you makes me shiver. You make this home. You and I can make it together. We can see through the clouds in bad weather. Your love's like the rain, each drop filled with emotion, like the tears from my face. Your love's like the sun, I need it and feel it. I've known from the start you're Hôm nay thì mình sẽ dẫn mọi người đi chợ Giáng sinh ở Frankfurt. Và ngoài ra thì mình còn có một công việc chính phải làm ngày hôm nay, đấy chính là đi mua quà Giáng sinh cho chị Chuối và các bạn của mình. Thế nên là mình với chị Chuối đến từ khá là sớm, tầm 4:30-5 giờ gì đó. Và đây, đúng, đây chính là trời lúc 4:30-5 giờ. Thì mình sẽ đi mua quà trước, sau đó thì các bạn của mình sẽ đến sau và mình sẽ ăn ở trong chợ Giáng sinh sau.
Năm nay thì mình và chị Chuối mỗi người sẽ mua tầm 12 món quà. Sau đó thì sẽ luân phiên nhau bóc cho đến ngày 24 là đêm Giáng sinh. 12 món của mình thì mình đã mua rải rác trong một khoảng thời gian khá là dài. Và nếu như mọi người muốn biết từng món là gì thì mọi người hãy theo dõi mình ở trên Instagram. Mình sẽ post unbox quà Giáng sinh mỗi ngày trong tháng 12. Tradition we celebrate, but oh, Christmas tree, more than anything, it's all the people around you. My sister's here, my cousins too, my brothers flew in this afternoon. We're catching up. Oh, what a year. Oh, Christmas tree, I nearly missed you. Dan Morgan. Ngày tiếp theo thì mình dành thời gian để dọn dẹp nhà cửa, làm mấy việc vặt quanh nhà và sắp xếp lại cái lịch trình làm việc của mình. Còn một việc mà 2 tháng nay mình chưa làm được đấy là lắp cái rèm tắm lên để tắm nó không bị bắn nước ra xung quanh ấy. Thế nên là hôm nay mình quyết tâm lôi đồ nghề ra làm. Lôi đồ ra thì mình mới phát hiện là cần phải khoan cố định lên tường. Thế nên là mình phải gọi cho bố để cầu cứu. Con đang phải lắp cái này cái này lên trên cái chỗ đây. Bao giờ đỡ dịch thì người ta cho bay thì cháu về thăm bà. Cái mặt và hai chân này không chạm lại với nhau cho nó éo vào, nó cứ đưa lại. Con chả biết làm nào. Cứ bảo là bố bảo gần thì bố làm cho con, nhưng mà tôi chả biết làm thế nào. Lẽ ra phải hỏi trước xong mới làm, nhưng mà lại làm. Thế là vừa tốn tiền vừa tốn công nhá. Mình ngủ trưa dậy thì trời ở bên ngoài khá là lạnh và mình cũng hơi đói, thế nên là mình đã nấu một bát mì. And Joey decide. Fell into me and I didn't know what to do, 'cause you
fell into me and I fell backwards too. But now I know how it feels to fall in love with you. And now I know how it feels, and I hope that you know too. Winning. Well, actually... What do you say that? I'm sorry. It's just no real spark. Maybe you guys could help pull him in. You know, tell him I'm not interested in a serious relationship or something. So It's just begun. I'm out of oven space. I'm gonna go turn on Joey's. Please watch him. Can't tell me. So burn it with me. Leave it behind. Leave it behind. Việc cuối cùng mà mình làm để get my shit together sau những cái ngày mà kiểu nghỉ ngơi lấy lại tinh thần, đấy chính là mình sẽ ngồi xuống và mình sắp xếp lại công việc, cuộc sống của mình ở trên Notion. Ngoài ra thì mình cũng điền tất cả những cái deadlines của tháng 12 vào trong cái lịch to của mình để mình có một cái nhìn bao quát. Và ở trước cửa ra vào của mình thì cũng có một chỗ để ghi những cái việc lặt vặt hàng ngày. Sau một vài ngày nghỉ ngơi thì bây giờ mình đã cảm thấy tốt hơn rất nhiều và đã sẵn sàng quay trở lại rồi. Mình hy vọng là nếu có một lúc nào đó các bạn cũng cảm thấy như mình thì video này sẽ giúp được các bạn phần nào để có thể tìm lại được sự cân bằng trong cuộc sống của mình và enjoy cái moment và luôn cảm thấy hạnh phúc với những việc mình làm. Ok, cảm ơn rất nhiều và hẹn gặp lại tuần sau. Bye bye!